Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm bánh bông lan phô mai Nhật Bản. Món bánh này thực sự rất là ngon, là sự kết hợp của độ mềm xốp của bánh gato với vị béo ngậy của phô mai. Để làm bánh thật đẹp, không bị xẹp lõm hay không bị nứt mặt thì cần nhiều lưu ý mà mình sẽ chia sẻ chi tiết trong video này nhé. Giờ mình cùng bắt tay vào làm. Nguyên liệu mình cần như sau. Tất cả các nguyên liệu như phô mai, trứng, bơ, sữa nếu mình bảo quản trong tủ lạnh thì cần để hết lạnh về nhiệt độ phòng trước khi dùng. Đầu tiên mình sẽ làm nóng lò 180 độ C. Các bạn chú ý nhiệt này mình chỉnh là nhiệt bên trong lò nướng nhé. Để nướng bánh này thì nhiệt độ trong lò chính xác là rất quan trọng. Vì thế nếu các bạn không chắc về lò nhà mình, dùng chưa đủ lâu, chưa đủ kinh nghiệm thì mình có thể sắm một cái nhiệt kế lò. Bánh hôm nay mình dùng khuôn tròn đường kính 15cm, cao 7,5cm. Mình sẽ lót giấy nến ở đáy khuôn. Bánh này mình nướng cách thủy nên mình cũng sẽ cần chuẩn bị một cái khay lớn hơn khuôn bánh. Mình có lót một cái khăn ở dưới. Việc lót khăn này sẽ giúp cho ta có thêm một lớp nước ở đáy khuôn, giúp cho bánh nở ổn định hơn. Trứng mình tách riêng lòng trắng và lòng đỏ. Lượng lòng trắng và lòng đỏ mình để bằng gram. Ở đây nó tương đương với 3 quả trứng size lớn. Tùy vào độ lớn của trứng mà mình cần điều chỉnh cho phù hợp. Cụ thể là mình sẽ cân đồ đựng lên trước, sau đó ta tách riêng 3 quả trứng. Rồi mình sẽ cân bát hay cốc đựng trứng lên để điều chỉnh. Như các bạn thấy trứng mình dùng loại nhỏ hơn nên mình sẽ cần thêm khoảng gần 1 quả trứng nữa để thu được lượng cần dùng. Sau đó trong âu lớn mình có kem phô mai, cream cheese, mình sẽ đánh nhuyễn nó với đường. Kem phô mai đã để hết lạnh nên nó rất là mềm mịn nhé. Nếu các bạn thấy phô mai bị lợn cợn thì khi này mình có thể cho bát phô mai này lên bếp, đun cách thủy ở nhiệt độ trung bình nhỏ. Sau đó mình sẽ đun chảy bơ với sữa. Khi bơ sữa đã tan chảy thì mình cho vào đánh đều cùng với cheese. Mình không cần đợi đến khi nguội nhé. Trong quá trình trộn các bạn nên luôn vét thành âu để các nguyên liệu được hòa quyện. Sau đó mình rây vào toàn bộ lượng bột.
Tiếp theo là toàn bộ lượng lòng đỏ trứng. Mình sẽ thu được hỗn hợp rất là mịn. Nếu các bạn thấy hỗn hợp lợn cợn thì mình nên lọc qua dây cho nó thật mịn mượt nhé. Tiếp theo mình sẽ đánh lòng trắng trứng. Mình sẽ đánh cho nó nổi bọt. Sau đó ta cho vào cream of tartar. Đây là nguyên liệu giúp ổn định lòng trắng trứng khi đánh, giúp cho trứng ít bị xẹp sau này. Nếu không có thì các bạn có thể thay bằng nước cốt chanh. Sau khi lòng trắng trứng đã bong xốp thì mình cho từ từ đường vào. Khi này các bọt khí trong lòng trắng sẽ nhỏ dần và lòng trắng sẽ trở nên dẻo hơn. Sau khi cho hết lượng đường thì mình sẽ tiếp tục đánh đến khi lòng trắng bông mềm. Các bạn chú ý là trong cả quá trình đánh, mình nên đánh ở tốc độ trung bình đến nhỏ. Ví dụ như máy đánh trứng của mình công suất 450W thì mình sẽ đánh ở mức 1 hoặc là 2. Ta không đánh ở tốc độ cao vì lòng trắng đánh bông quá nhanh thì sẽ khá yếu, không ổn định bằng. Ngoài ra việc đánh tốc độ thấp sẽ giúp cho mình kiểm soát được độ bông của trứng. Mình sẽ đánh trứng đến khi bông mềm. Khi mình nhấc que đánh lên, lòng trắng sẽ oạt xuống. Sau đó mình sẽ trộn lòng trắng vào hỗn hợp lòng đỏ. Mình sẽ trộn làm 3 lần. Dụng cụ mà mình dùng hôm nay để trộn là phới lòng. Sau khi cho lòng trắng vào thì ta sẽ xoay để cho nó dàn đều. Sau đó thì mình sẽ nhẹ nhàng ấn lòng trắng xuống hỗn hợp. Các bạn có thể trộn bằng cách là xoay phới một vòng và đẩy phới lên. Thông thường khi làm bánh bông lan thì ta sẽ quen trộn bằng phới dẹt theo kiểu hất ngược từ dưới lên. Tuy nhiên từ ngày biết đến cách này thì mình đã chuyển hẳn sang dùng phới lồng đó các bạn. Cách này thực sự dễ hơn dùng phới dẹt rất là nhiều, giúp cho hỗn hợp rất hòa quyện, lại không làm vỡ bọt khí. Điều quyết định để mình trộn lòng trắng vào hỗn hợp lòng đỏ thành công đó là lòng trắng phải đánh đủ độ dẻo, không bị quá mềm, xẹp do đánh quá ít hay là không bị quá khô do đánh quá lâu.
Thành phẩm sau khi trộn sẽ quyết định hình thức sản phẩm cuối cùng của mình rất nhiều nhé các bạn. Nếu mình trộn làm vỡ bọt khí nhiều, mặt bánh sau khi nướng thì sẽ không mịn. Ta sẽ nhìn thấy mặt bánh và xung quanh thành bánh có rất nhiều bọt khí to. Tệ hơn, nếu hỗn hợp lòng đỏ chưa được hòa quyện hết vào lòng trắng thì mình sẽ có lớp bánh bị chai hay phần lòng trắng còn sót lại trong bánh. Sau khi trộn xong thì mình sẽ ngay lập tức cho bánh vào khuôn. Nếu các bạn xem video món bánh này, hiệu ông già được bán ở Nhật, người ta sẽ cho thêm kiểu như nho khô vào đáy khuôn trước khi đổ bột vào. Mình thấy như vậy khá là ngon, bạn nào thích thì có thể thêm nhé. Sau đó mình sẽ lắc cho bột dàn đều. Nếu có bọt khí to ở bề mặt thì mình sẽ cần làm vỡ để tránh cho mặt bánh bị rỗ sau này. Công thức này vừa cho khuôn 15cm, cao 7,5cm. Tuy nhiên, thí dụ như các bạn dùng khuôn thấp hơn hoặc dùng tỷ lệ bột vào khuôn khác thì mình sẽ luôn chú ý đổ bột thấp hơn rìa khuôn khoảng 1,5 đến 2cm nhé. Mình sẽ cho bánh vào lò rồi mới đổ nước nóng vào khay bánh bên ngoài, vì đổ ngay thì khuôn rất là nóng và ta bê rất là khó nhé. Sau đây là cách mình nướng. Mọi người nhớ là mình đã làm nóng lò 180 độ C ban đầu là nhiệt bên trong lò. Sau khi cho khay bánh vào, mình sẽ không thay đổi gì cả và nướng bánh như vậy trong vòng 18 đến 20 phút. Nhiệt trong lò khi này dù ban đầu đang là 180 độ C, nó sẽ dần ổn định về 160 độ C. Lý do là do có phần nước thêm vào làm giảm nhiệt bên trong lò xuống. Sau 18 đến 20 phút thì bánh sẽ nở tương đối cao và mặt bánh sẽ rám nâu. Khi này mình vẫn giữ nguyên cửa lò đóng và giảm nhiệt độ về 140 độ C và nướng trong vòng 55 đến 60 phút nữa. Mình sẽ để cho nhiệt bên trong lò nó tự giảm từ từ về nhiệt độ ổn định. Các bạn nhớ là vì có nước nên nó sẽ chênh lệch khoảng 20 độ so với nhiệt độ hiển thị bên ngoài. Như vậy thì nhiệt bên trong lò nó sẽ ổn định ở 120 độ C. Đây là cách mình nướng với lò nhà mình. Kích cỡ lò là 60 lít và công suất là 1800W. Các bạn nên điều chỉnh cho phù hợp với lò của các bạn. Như mình đã nói là ta nên sắm nhiệt kế lò cho chuẩn nhất nhé. Sau khi hết thời gian nướng thì mình sẽ tắt lò và để cửa lò đóng. Ta để bánh trong lò như vậy khoảng 10 phút. Việc để bánh trong lò không lấy ra ngay sẽ tránh cho bánh của mình bị thay đổi nhiệt độ đột ngột, giúp cho mặt bánh trơn đẹp và không bị nhăn. Mình để bánh 10 phút trong lò rồi lấy bánh ra ngay vì bánh sau khi nướng sẽ hơi co lại một chút. Nếu các bạn không lấy bánh ra, bánh sẽ co không đều, phần trên bánh sẽ co lại nhiều hơn so với phần đáy bánh, làm cho thành bánh không được thẳng nhé. Ta gõ nhẹ là thành bánh sẽ rời ra khỏi khuôn. Úp bánh ra miếng giấy nến. Bóc phần giấy ở đáy bánh ra rồi ta úp ngược lại là xong. Bánh khi còn nóng thì sẽ rất núng nính. Tuy nhiên ngon nhất thì mình nên để bánh nguội hoàn toàn khoảng 4 tiếng trước khi ăn. Phần chi sẽ hơi đặc và sẽ rất mịn, béo, tan trong miệng. Các bạn có thể thấy là nó rất xốp. Mình gần như nghe thấy tiếng các bọt khí khi bẻ bánh ra. Các bọt khí rất là nhỏ và hầu như không có hoặc là rất ít bọt khí to nhé.
Bánh các bạn có thể bảo quản trong tủ lạnh trong khoảng 5 ngày. Khi bảo quản các bạn nhớ đậy kín để bánh không bị khô. Vậy là hôm nay mình đã chia sẻ cho các bạn cách làm món bánh bông lan phô mai Nhật Bản một cách thật chi tiết. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì hãy nhấn nút like phía dưới. Và nào chưa đăng ký thì hãy nhấn vào đăng ký để ủng hộ mình làm thêm nhiều video nữa nha. Hẹn các bạn trong video tới.